mua áo dài trên mạng và cái kết. Ủa, alo, tôi đặt màu xanh mà sao lại ra màu vàng thế này? Tôi phải nhắn tin ngay cho shop. Shop không trả lời ngay, định cho thêm một tràng nữa nhưng mà may shop rep luôn. Shop xin lỗi và hứa đổi lại cho tôi sang màu khác. Shop còn gửi tôi 50 mã giảm giá tối đa 50k. Bác nào đang có nhu cầu mua áo dài thì nhập ngay mã vào và lựa đồ đi nha. Shop này xử lý việc lỗi giao size màu như này cũng khá là ok đấy các bác nhỏ. Tôi tha lỗi nhá. Cả set như thế này cũng chỉ có hơn 3x thôi các bác. Bữa bác nào bảo tôi mua áo dài có nơ thì vào coi đi nha. Màu vàng cũng xinh phết nhỉ. Em này thì là chất liệu tơ mềm chứ không phải là tơ bóng cứng như em trước. Nó phần tay thì cũng là một lớp, còn phần thân thì là 4 tà nha. Nhìn màu vàng này là tôi đã thấy có không khí Tết rồi ấy. Kiểu mai vàng khoe sắc chào xuân. Biết ở đây có bác nào giống tôi không? Mùng 1 năm nào tôi cũng mặc áo dài đi đền chùa luôn. Vì áo dài là trang phục truyền thống của người con gái Việt Nam mình mà. Tết nay mặc gì? Phần 6. Mấy bà yêu cầu tôi lên set giả với lại set đầm quá trời luôn, cho nên bữa nay tôi chịu ý nè. Năm nay tôi thấy hot mấy cái set này ghê luôn á. Nhưng mà quan trọng là mấy bà cứ than là mấy cái set này nó bị ngứa. Nhưng mà yên tâm nha, mấy cái set tôi tìm là không có ngứa đâu. Tại vì sao? Ở bên trong đã có lót sẵn một lớp vải rồi nè, cho nên là không hề có cảm giác ngứa luôn á. Tôi thì tôi mang size S không à. Bây giờ tôi sẽ đo cái lưng coi bao nhiêu nha. Lưng của em này á thì là 28cm. Nói chung cũng khá là bé á, cho nên mấy bà eo nhỏ bon chen được. Tiếp theo là cái set đồ nâu này. Tôi phải nói là cái set này là gọi là cực phẩm nha mấy bà. Cái màu này rất là tôn da mà chất liệu khá là đẹp. Mấy bà thấy nhăn vậy thôi nha, nhưng mà treo lên á một hồi là nó sẽ thẳng ra ngay. Nói chung là xiềng nào của nấy thì chân váy này không có phải đơn giản vậy đâu, còn có một cái quần ở bên trong mà chiếc quần lại có túi nữa chứ, rất là tiện luôn. Mấy bà hay than là mặc váy không có chỗ để tiền thì đây em này là chân ái rồi còn gì. Thực ra thì hôm nay mình cũng chưa định up cái váy này đâu, nhưng mà từ hôm qua siêu nhiều bạn hỏi nên là mình sẽ up luôn để cho mọi người xem nhá. Em này thì là kiểu váy ngắn có họa tiết hoa xanh. Phần thân váy thì có 2 lớp, còn tay thì chỉ có 1 lớp thôi. Cảm nhận đầu tiên của mình khi mới mặc lên đấy là chất vải cực kỳ mềm và mát. Cái họa tiết hoa cũng rất là xinh và sắc nét nữa. Mình thấy phần chân váy được may phồng khá là xinh. Tuy nhiên phần bụng thì hơi bị phồng một xíu, nên là bạn nào có vòng 2 không nhỏ lắm thì nên cân nhắc nha. Nhân tiện đang nói một cái váy điệu thì mình sẽ cho mọi người xem một set cũng điệu không kém. Set này thì có một cái váy 2 dây vải tuyết, phần dây thì không điều chỉnh được độ dài nha. Set này thì có thêm một cái áo khoác dáng ngắn cùng màu nữa nè. Set này mặc lên mình thấy rất là dày dặn đứng form, có vải lót nên là không sợ bị ngứa một tí nào. Mà mình mặc cái set này vừa khít đến nỗi mà mình nghĩ đây là đặt may chứ không phải là mua sẵn nữa. Mọi người có thể mặc kiểu khoác vai hoặc là thả cúc, khi nào lạnh thì chỉ cần cài cúc vào, trông vẫn rất là ok la luôn. Mà giá chỉ có hơn 300, mình nghĩ rất là nên mua nha mọi người. Tết nay mặc gì? Phần 7. Alo, hôm trước bà nào kêu tôi là review quần jean gách đùi đi, thì bữa nay bơi vô đây nha. Hôm nay tôi sẽ review 2 chiếc, một chiếc rách và một chiếc không rách nha. Đầu tiên thì em màu xanh này, tôi quay cam thường không có chỉnh sửa màu nha, đây là màu thiệt của em nó luôn nè. Em này thì rách ở phần đùi nha. Đáy quần của em này á là 31cm, còn về đùi á là 20,5cm. Tiếp theo là phần ống của em này thì là 11cm nha. Kế đó là một chiếc quần đen, em này thì không có rách nha mọi người. Em này là màu đen tuyền luôn nha, mà do là vào video nên là nó hơi sáng bạc bạc á, chứ ở ngoài đen đậm lắm. Đáy quần của em này thì cũng 31cm nè, bởi vì cùng size cho nên là em này với lại em xanh bằng số đo của nhau với mọi người. Tiếp đến là ống quần nha. Em này dễ mặc dễ phối đồ lắm, cùng tôi lên form nha. Từ kéo này biến thành kéo này chỉ trong vòng 1 nốt nhạc. Cùng mình bắt đầu luôn nhá. Hôm bữa bà nào kêu tôi là tìm đồ độc lạ đi, tại vì mấy cái hot quá sợ đụng hàng, cho nên là bữa nay tôi tìm cho mấy bà 2 cái áo này chắc chắn sẽ không đụng hàng đâu nha. Chiếc áo này không phải không hot, mà là em này chỉ mới ra mắt thôi, cho nên là các bà mốt đi tôi chắc chắn luôn là sẽ không có đụng hàng nhiều đâu. Shop đóng gói rất là cẩn thận luôn, như kiểu rất là tôn trọng và biết ơn người mua vậy á. Chiếc áo đầu tiên nè, tôi sẽ nói cho mấy bà nghe về cái sự đặc biệt của em nó là những cái nút này á là được làm bằng tay đó mọi người, tự shop đúc khuôn, cho nên là rất là lạ mắt luôn ấy và rất là đẹp. Kiểu dáng cũng rất là xinh xắn, lên form đẹp lắm. Tiếp theo là một em áo sơ mi hoa. Em này tôi vừa up ảnh thôi mà có rất là nhiều bà xem form luôn á, màu tím đang rất là trend, mấy bà nhanh tay nha. Bây giờ tôi lên form cho mấy bà xem nè. Set này chắc chắn rất nhiều chị em thích cho mà coi. Kiểu em nó vừa kín vừa hở ấy, trông cuốn dã man các bạn. Em áo len này tôi mua của shop quốc tế, giao hàng khá là nhanh các bác. Nhìn chất len này sờ thích cực. Em này kiểu cổ yếm nhưng tay dài, trông khá là lạ mắt. Trước tôi có phối em nó với quần cạp cao ống loe nhưng mà tôi chưa thấy ưng lắm, nên là tôi đã múc thêm em váy jean đen này đây. Cả hai em này đều có hồng lít xíu thôi mà nhìn chất đẹp nhở. Em chân váy jean này thì có 3 size S, M, L. Chiều dài của em nó tầm 74cm. Lúc trước tôi có múc em này màu xanh rồi, mặc lên các bác hỏi quá trời luôn. Em nó là dáng xẻ sâu nên mặc tôn chân cực. Nào mà muốn mặc em nó đi làm thì có thể may cái phần xẻ lại đến đầu gối. Sự là tìm em chân váy jean bó để mặc đi làm thì rất là khó. Em chân váy jean này thì cũng có độ co giãn nhẹ nên là mặc khá thoải mái. Nhìn cái miếng da ở chân váy trông không hợp lắm nên là tôi đã cắt đi, trông ok la phết các bác nhỏ. Bác nào cùng gu với tôi thì vào mua nhanh nha, chứ tôi là tôi chốt set này đi chơi Noel rồi đấy. Sắp tới
Noel rồi mà bà nào không thích màu đỏ có thể tham khảo mẫu này nha. Tôi thấy mẫu này hơi bị ok luôn á. Này là một em áo len thần hơi bị xinh luôn á nha. Hàng Quảng Châu siêu xịn luôn. Chất len dày dặn, cầm hơi bị nặng tay luôn. Mặc mùa này là bao ấm luôn nè. Em này là dạng tay phòng khóa kéo á mọi người. Khóa kéo trơn mượt, dễ kéo cực kỳ luôn nha. Trên mấy mẫu áo dạng này hơi bị lòi luôn á, bởi vì có thể mặc như áo khoác hoặc là phối với chân váy quần sọt đều ok hết trơn á, dễ phối đồ cực kỳ luôn. Phối với chân váy hơi bị xinh luôn nè. Em này mấy bà mặc đầm body đen phía trong, khoác em này phía ngoài là xuất sắc luôn nha. Thử đi, mà màu này hơi bị trắng da luôn á nha. Chấn động nha mấy bà ơi. Bà nào gu tiểu thư sang chảnh nhớ vô video này nha. Chưa cởi ra nữa mấy bà thấy cái nút rồi mấy bà thấy sang rồi đúng không? Bây giờ tôi sẽ cho mấy bà xem chất liệu của em nó nha. Em áo này thì là chất dạ nha. Còn về phần tay và phần cổ là chất tiếp mưa, đứng form lắm. Mấy bà nhìn cái nút kìa, rất là sang chảnh luôn á. Ở bên trong áo thì được lót một cái lớp vải rất là mịn. Mình cũng không biết là vải gì nhưng mặc rất là thoải mái. Thì mình chờ bên nhau tất nhiên với em đấy, mà nếu em có bao giờ yêu lấy cho anh ngất yêu không sắc màu. Anh vẫn tin thì em đấy, thì trong mơ có bao giờ em thấy rằng là anh vẫn yêu lúc đầu. Alo, bữa giờ quần quá trời, bữa nay chân váy nha. Tôi nói ra cho mấy bà bật ngửa luôn á, là em này tôi mua có 89 xiền hoi. Mà mở ra chất lượng tôi bất ngờ luôn á mấy bà. Để tôi mở cho mấy bà coi nha. Em này thì được làm bằng một cái chất vải gì đó rất là mềm, mà rất là phồng luôn á, mang lên rất là xinh nha. Tôi cứ nghĩ hạt dẻ thì chắc nó cũng bình thường thôi, cho tới khi tôi cầm lên thì tôi mới bất ngờ á. Mua váy thì đâu có thể thiếu áo được, tôi phải tặng thêm em áo nữa để phối chung với cái em váy đó luôn. Ai nói là mấy cái vải này mang ngứa chứ tôi thấy không có ngứa rồi đó. Cái này được làm bằng vải bố nhưng mà bố gì á rất là mịn và mềm nha. Lúc đầu tôi còn tưởng len luôn á. Nói chung là nên tậu nha mấy bà. Lên form xinh lắm. Nhìn đơn giản vậy chứ mặc vô nhìn cưng lắm kìa. Nói chung là từ đường kim mũi chỉ không có chỗ nào chê hết trơn á, nên tậu nha. Chỉ muốn nắm tay người và đi hết cuộc đời này. Và niềm thấy cô đơn anh sẽ luôn ở đây vì anh chẳng muốn công chúa của anh ước mi. Lại đây để anh ôm em thật lâu nè. Anh sẽ trao hết yêu thương. Đâu rồi, bà nào kêu tôi tìm chân váy dài vì chân bị sẹo nhiều đâu rồi. Bữa nay tôi lên cho cái set này xinh lắm nè, dịu dàng gơ lắm luôn á. Chất vải của em này là chất đũa nha, rất là mát nha mọi người, nhưng mà không có dễ nhăn đâu. Nay tôi đem đi chụp mà tôi xếp vô ba lô á, nhưng mà tôi mở ra chụp vẫn như bình thường, không có nhăn giống gì hết trơn, rất là dễ mang luôn. Mà mấy cái em màu min như thế này rất là xinh. Còn mấy bà hỏi tôi là có kén da không thì tôi cũng không rành nữa, tại vì tôi thấy cái nào đẹp thì tôi mặc rồi. Tôi chỉ biết là mấy cái màu nâu rồi này nọ thì nó tôn da thôi, còn màu này tôi thấy bình thường. Ở bên trong còn có một cái lớp lót nữa nè, phía sau là lưng chun cho nên là mấy bà eo nhỏ cũng bon chen được nha. Đợt này thì mình mới sắm khá là nhiều đồ để chuẩn bị cho một cái Tết ấm no. Ở đầu cho cái series này thì không thể thiếu một cái áo phao thật là ấm nha. Em này thì vải ở ngoài không phải là chất gió như bình thường, mà sẽ là kiểu chất nhung xong rồi có cái gân nổi lên ý, sờ vào thích tay dã man. Bên trong áo thì có cả lớp lót nữa nha. Phần cổ dựng cao tận 10 cm, không sợ bị lạnh một chút nào. Tay áo lại còn bo chun bất chấp gió lùa luôn này. Trời ơi, em này ở ngoài mặc lên y hệt ảnh mẫu. Áo giá ngắn nên là trông rất là trẻ trung luôn. Ngoài màu trắng ra thì mình thấy có tận 4 màu nữa cơ. Mọi người có thể mặc với váy hay là quần cũng đều rất là xinh nha. Đặc biệt là mặc vào chưa gì đã thấy ấm sực lên rồi. Nói chung là với giá chưa đến 300 thì mình thấy em áo này rất là nên mua nha mọi người. Một em áo đang cực kỳ hot mà giá chỉ 89 cành thì có chất lượng không? Xem nha, mấy bữa nay lúc đi đâu cũng gặp em này hết trơn á, thấy mọi người mặc đẹp lắm luôn á, không biết mình mặc như thế nào nữa. Chất vải của nó là thun gân, cực kỳ dày dặn mà mặc cũng thoải mái nữa. Cái dạng tạt chéo thế này nè mọi người, tôn eo cực kỳ luôn, nhìn eo thon dã man luôn á. Em nó là kiểu trễ vai nhưng mà có thêm dây chuyền lưng cổ nên nhìn không có bị hở nhiều nè. Nhìn qua không biết áo rẻ tiền luôn á mọi người. Form đẹp, chất vải ok mà đường may cũng kỹ nữa. Nên dáng thì siêu xinh luôn, nhìn hết eo cực kỳ luôn á. Mặt em này nhìn eo nhỏ hơn bình thường luôn nè. Em này có nhiều màu á, thử đi. Chiếc chân váy có thể mặc với hầu hết các loại áo. Cùng mình thử luôn nhá. Cứ dấu rồi luôn nói mình trần trong đêm thâu. Thật ra anh cũng có đôi ba tư lần tập đứng trước gương để nói yêu em mà sao khó qua đi. Chẳng biết là em bây giờ đã thương ai chưa. Sáng sớm rồi chưa tôi chiều cần ai đón đưa. Lại đợt tình khi ngắn như thế anh suốt 3 năm dòng dài vẫn lặng im. Hay cứ nói ra Em dạ tuyết đỏ mà các bác mong chờ đã về rồi đây. Em này tôi mua rẻ hơn em xanh thêm một lít liền các bác ạ. Mà em này là hàng có sẵn nhé, ship hàng rất là nhanh luôn. Ui, đặc biệt là em này có quần ở bên trong luôn các bác ạ. Bữa nhìn thấy trên Facebook có shop đăng bán cái set này mà thấy cái bạn mẫu mà nó cứ bị cộc cũng cỡ lên ấy, thì là tôi lo quá tôi đặt size M. Mà size M về thành bị rộng các bạn, eo 68 70 liền cơ. Về chất vải và họa tiết thì tôi thấy giống ảnh đến 90%. Chất của em nó cũng dày dặn và có 2 lớp. Em này size M nên là tôi mặc hơi bị rộng. Bác nào mà tầm gầy gầy như tôi, cao 1m6 nặng 47 cân đổ xuống thì cứ múc size S thôi nha, bởi vì em nó dài hơn em kia mà lại còn có quần
luồn trong rồi á. Em này mà mặc đi chơi Giáng sinh hay là đi chơi Tết thì đều xinh hết luôn này. Mọi người vào mua nhanh nha, vì tôi thấy kho có ít.